So this is the first level, or even might be for somebody is having a difficult to maintaining the balance with both hands, like she cannot be controlled. She cannot be controlled. So in this case, you can try with one hand. One hand she can be controlled. You can see that. But we will be practice today. With two members will practice together. So that you can feel and you can experience your maximum capacity, your maximum ability to come in the posture. For her, she is quite flexible, so might be she can be do it. Now just try to be flexible. Or you try with the straight. Now leg straight first. So you have to be control your partner. And then I'm not saying that you have to be so exact same like her. You just find your own level. Maybe somebody can become here. Or maybe somebody can come here. Or maybe somebody can come here. Relax. You go. You understand? Please remember, practice together. That's why, so that you can give support. If you practice alone, so it can be cause of any injury or any accident. That's why. We will learn two things. Why? Nin lắng nha. Cần tập trung thêm. You have to give adjustment to the spot. Yes. Good. Control. Very good. Strong spine. No need to push harder. No need. Yes. Help. And helping. You help her. Good. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Luộc thêm không? Có thở đi chị. Thẳng tay. Em vòng nhé. Thẳng tay. Thẳng tay. Yes. Chăm đi xuống. Em nào nâng hai cô chân chăm. Nâng của chị. Những người đang học yoga chứ không phải. Cầm một cái. Có lên con. Lily con. Now lần. I'm just focusing on the spine more. Tôi đang tập trung vào lưng của cô ấy. Nào. Thẳng tay. Do not push harder. I'm telling you. You feel it's enough? Okay. Không được là lúc mà bạn ấy tác động của bạn ấy, chỉ cần bạn ấy cảm nhận cơ thể của bạn ấy là được. Nắm được cổ chân rồi đấy. 8, Nắm cổ chân. 9, very good. Lunge, heavy. See nearby. Giúp cho cô ấy cầm được Được chân của mình. không? Rồi, nào. Surgeon ready. Đúng. Duỗi mũi chân sau đi. Duỗi mũi chân, đúng rồi. Thang tay, đau lên một chút. Thang tay đau lên một chút. Xuống tay dần đi. Ok. Baru giờ đi. Vươn ngược lên trước. Vươn ngược lên đã. Vươn lên trên là lên nhỉ?
đều đi chị, hít đi. Control. Hít thở đều đi nào. Điều chỉnh cơ thể của chị. Control. Thẳng tay luôn nhé. Kiểm soát cơ thể của chị. Kiểm soát. Rồi, thẳng tay phải ra chị. Kiểm soát nhé. Thẳng tay phải đi. Rồi. Tay phải cơ. Kiểm Tay soát phải nhé. cơ. Rồi. Control. Good, good, good. Tốt lắm. Đúng rồi. Mặt này. Chân chân. Trắng chị. Tay xuống, thang tay, thang tay, thang tay, thang tay, thang tay đuông, thang tay, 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 lên trên thang tay, thang tay, thang tay, thang tay, thang tay, just सजन इसकी ये जो रस्सी पीछे खींच Thẳng